Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với channel của mình. Nếu các bạn không để ý thì 2 tuần vừa rồi Viên không có upload kỳ lên cả. Lý do là lười. Cái tháng đầu Viên bắt đầu làm cái YouTube này á, thì Viên muốn tuần nào cũng ra ít nhất một video. Thì tháng trước thì 4 tuần liên tục Viên đã mỗi tuần ra một cái video mới cho các bạn xem, nhưng mà giống như là tuần trước kiểu như là mệt mỏi đầu óc. Sức khỏe thì ok nhưng mà đầu óc thì đầu óc thì nó mentally exhausted. Nhưng hôm nay Viên đã có inspiration mới để làm video cho mọi người coi, và cái chủ đề này, cái đề tài này cũng đã có nhiều người hỏi tới. Chính xác hơn là về 2 cái áo jacket đằng sau này đây. Nói sơ sơ về 2 cái áo này á, thì Viên nghĩ là trên YouTube toàn bộ, không phải YouTube Việt Nam mà là trên YouTube tất cả thế giới toàn bộ, thì chưa có ai làm về chủ đề 2 cái áo này cả. Nhưng sẽ là người đầu tiên làm review cho 2 cái áo này. Mong các bạn enjoy. Và hôm nay chúng ta có 2 chiếc áo khoác da từ nhà designer Nhật Bản Yohji Yamamoto. 2 chiếc áo này ra mắt trong bộ sưu tập của ông năm 1991, thu đông, Fall Winter 1991. Người ta hay gọi cái dòng áo này gọi là 6.1 The Man. Một tí lịch sử về Yohji Yamamoto thì ông đã sinh năm 1943, hiện nay đã 76 tuổi. Ông tốt nghiệp trường đại học thời trang nổi tiếng Bunka bên Tokyo, Nhật Bản. Trường này đã đào tạo ra rất nhiều designer nổi tiếng như là Kenzo, Junya Watanabe, Jun Takahashi của Undercover và Nigo của Babe và bây giờ Human Made. Một tí lịch sử về Yohji Yamamoto thì ông đã bắt đầu có cái dòng thời trang riêng của ông, một cái hãng riêng của ông từ năm 1981. Quần áo Yohji Design có thể gọi là style avant-garde. Cái silhouette nổi tiếng của ông á, là rất là to, quần áo ông rất là to, drapey, tức là nó rất là flowy, drapey. Cái việc là gì trời? Shit. Cái này Viên phải cho các bạn có hình để mới biết đây. Nhưng đặc biệt ông rất hay chuộng dùng màu đen. Bộ sưu tập nào cũng có màu đen cả. Cái màu chính của nguyên cái hãng của ông là màu đen á. Ông đã có câu nói rất là nổi tiếng về cách sử dụng màu đen của ông. Đọc là Black is modest and arrogant at the same time. Black is lazy and easy but mysterious. But above all, Black says this: I don't bother you, you don't bother me. Màu đen là khiêm tốn và kiêu ngạo chung một lúc. Màu đen là lười biếng nhưng dễ dàng. Màu đen là lười biếng và dễ dàng nhưng rất bí ẩn. Nhưng trên hết màu đen nói lên điều này: tao không làm phiền mày, mày đừng làm phiền tao. Bộ sưu tập từ Yohji Yamamoto thu đông 1991 này đã trở thành một trong những tác phẩm mà được bàn luận và tìm kiếm nhiều nhất trong tất cả các bộ sưu tập từ Yohji. Từ bộ sưu tập này đã trở thành grail cho bất kỳ nhà sưu tập nào. Bộ sưu tập này được lấy cảm hứng từ chiến tranh bên Trung Đông, tiếng Anh gọi là Gulf War, và được ra mắt lúc những cuộc chiến tranh này đã bắt đầu vào những năm 89-90 ở bên Iran, Iraq đó các bạn. Lấy cảm hứng từ những graphic, những cái hình pin-up, dịch thẳng tiếng Việt ra có nghĩa là ghim lên, tức là mình lấy cái ghim mình cắm lên. Những mấy cái hình ảnh pin-up này đó mang tính kêu gọi, có cái hình những cô gái model sexy, xong rồi người ta in ra, người ta lấy cái hình đó, người ta in ra, người ta làm cái poster, cái miếng dán, xong rồi để cho lính người ta lúc mà người ta có nản đời hay là cái gì đó, người ta lấy, người ta ghim lên, người ta pin up the poster. Xong rồi người ta lấy mấy cái hình ảnh đó, người ta in lên những cái chiếc áo khoác da của lính Mỹ lúc chiến tranh thế giới thứ 2. Mấy cái hình ảnh này có ý nghĩa để mà động viên các anh lính trong lúc khó khăn và lúc tinh thần thấp. How you say it?
để có tinh thần trong lúc khó khăn. Đó. Cái show này á, một phần nó iconic nữa là tại vì Yoji đã nhờ những người bạn ca sĩ, nghệ sĩ giống như là Charles Lloyd, John Cale, mấy người này Viên cũng, mấy người này chắc lớn tuổi lắm rồi, già lắm rồi, thế hệ nó khác, cho nên Viên cũng không biết là ai, mình chỉ đọc từ cái nguồn cái nguồn trên internet thôi. Và lúc chung kết của cái show biểu diễn, những cái nghệ sĩ, ca sĩ này đã hát những bài ca phản chiến để mà nó đi theo cái theme của cái show, giống như là chống chiến tranh, phản đối chiến tranh á. Show này rất là thành công cho đến nỗi mà 4 tháng sau người ta đã diễn lại một lần nữa ở Tokyo, nhưng lần này hợp tác với Comme des Garçons bên CDG để làm một cái show chung đặt tên gọi là 6.1 The Men. Có tiền mua không đó là một điều, mà có tìm kiếm thấy được để mua hay không là một chuyện khác. Những cái áo này á đã ra mắt, đã sản xuất từ 1991 đến bây giờ, coi như là gần 28 tuổi rồi đi, còn lớn tuổi hơn Viên và có nhiều bạn đang coi nữa. Gần đây nhiều nguồn như bên Grail, bên marketing bên Grail đã bắt đầu post mấy cái hình của bộ sưu tập này lên, làm cho càng nhiều người biết tới và giá cả càng ngày càng tăng lên vì lý do tuổi thọ. Cho nên những cái áo khoác này rất là khó kiếm, và có thể nói là đây là những cái áo vintage archive mà hiếm nhất thế giới. Viên mua được hai áo này so sánh với giá thị trường có thể nói là rất là tốt. Cái đầu tiên Viên mua là cái màu đen này. Viên mua cái này năm ngoái lúc tháng 9 năm 2018. Rất là may mắn tại vì Viên hay mua đồ bên trang web bán đấu giá Nhật Bản. Nó giống như là eBay vậy nhưng mà nó của Nhật Bản, gọi là Yahoo Auctions Japan. Cái giá của cái áo màu đen này đó, lúc mà bạn Viên bán tháng 3 tháng 4 năm nay đã lên tới 3.500, bán được giá 3.500. Viên đã thấy một cái người seller ở trên Instagram bán cũng, bây giờ người ta đòi 5.000 hơn, 5.500 hơn gì đó. Còn cái màu đỏ này đó thì Viên trả cũng không được rẻ mấy, nhưng mà so sánh với giá thị trường thì cũng rẻ hơn được một chút. Cái này Viên mua từ bạn Viên, cái người bạn mà Viên vừa nói bán được cái này 3.500 á, thì Viên mua từ bạn Viên tên là Davo. Nhiều các bạn xem này ai cũng chắc cũng biết tới Davo. Davo làm bên Grail, thì Davo là bán cái áo này cho Viên. Viên mua từ lúc tháng 2 năm nay, so thank you to Davo, appreciate it. Cái áo này thì nhiều người sẽ chuộng hơn vì cái màu sắc nó nổi hơn nhiều. Giá thị trường của cái này Viên đã thấy người ta bán 5.000, 4.500 hơn, 5.000 cũng thấy có bán, 4.500 cũng thấy có bán. Bạn của Viên bên Hidden Archive mua cái này, condition nó cũng rẻ hơn cái này nhiều, mà chỉ rẻ hơn cái của Viên không được nhiều, thì cũng rất là may mắn khi được sở hữu được cái món này giá tốt. Theo Viên biết thì họ có sản xuất thêm 4 phiên bản nữa. 2 phiên bản thì nó sẽ form giống như hai cái áo này, nhưng mà cái hình đằng sau nó sẽ khác. Và 2 phiên bản khác nó có cái ribbing ở dưới cái phần dưới của cái áo, thì cái này ở miếng da đúng không, thì cái áo 2 phiên bản kia thì cái này người ta thay thế bằng cái miếng vải mà nó đàn hồi, nó có đàn hồi. Vừa tháng vừa rồi Viên đã thấy mấy phiên bản đó bán cũng 4.000, 4.500. Rất là tiếc tại vì lúc đó không có tiền mua, lúc đó héo rồi, lúc đó không có chuẩn bị tiền, tại vì nó nổi lên mạng, nó nổi lên là nó đi thôi, bất chợt đó, không ai biết được. Theo cái research của Viên, theo cái tìm hiểu của Viên á, thì Viên chỉ thấy có 6 phiên bản tất cả đã được bán thôi. Cái đó chỉ là Viên tìm hiểu thôi nha,
Nhưng mà lúc mà coi trên hình những mấy cái show á, thì đã thấy có nhiều phiên bản khác, có nhiều hình khác nhau đằng sau áo. Thì cái đó thì không biết nó chỉ là runway only, nó chỉ làm cho cái cho cái fashion show đó thôi, hay là nó chỉ là sample, hay là nó không sản xuất, hay là sản xuất ít gì đó. Cái đó giờ cũng chẳng ai biết cả, phải hỏi Yohji, phải hỏi thẳng Yohji. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu theo vô những chi tiết của cái áo này. Thì nguyên phần áo là làm bằng da hết. Cái màu da này á, nhìn nó đỏ đỏ mà nó cam cam, không phải là đỏ loét như máu hẳn, mà nó còn một tí cam bên đó, bên trong. Không biết các bạn có thấy trên camera không. Cái nổi bật nhất của cái áo là cái hình rất là không biết cái này lên YouTube người ta có bỏ xuống không, người ta có delete cái video của mình không. Thì cái này nó in màu đen lên, như các bạn thấy cái in đã bắt đầu phôi một tí xíu rồi, bắt đầu nứt rồi. Thì áo lớn tuổi đó mà. Viên nghĩ cái này hình như là Marilyn Monroe vậy đó, chắc Marilyn Monroe. Thì Marilyn Monroe người ta làm thành một nàng tiên cá rồi, yeah, chắc Marilyn Monroe. Stitching hai bên đằng trên cái tay áo đây, như các bạn đã thấy thì đã bắt đầu nứt cái phần tay, bắt đầu mờ cái phần tay, áo đã cũ quá rồi. Phía trước chúng ta có 4 cái túi, phải 4 không? 4 hay 2? Một túi nè, 2, nice, yeah, 4 túi, 1, 2, 3, 4. Cái zipper làm bằng màu vàng, cái này phải YKK không? Yeah, YKK zipper. Right there. Đã bắt đầu nó rusty rồi. Bên trong áo chúng ta có cái mạc của Yohji Yamamoto Pour Homme, tức là cho đàn ông á. Size medium, made in Japan. Đây chúng ta có thêm một cái túi nhỏ nữa. Và cái lining, hai cái luôn, không để ý nữa. Đây, lining này làm bằng một vải, nó giống như là vải, chẳng biết như vải gì, nhưng mà vải cũng mỏng thôi. Nó quilted fabric. Ở trên này có một cái tab, cái pull tab để mà treo cái áo lên trong, giống như mình đi đâu có cái móc á, mình treo lên cho nó dễ. Mặc lên các bạn thấy cái áo này có cái fit nó rất là boxy, tức cái fit nó rất là nhìn giống như cái hộp vậy đó. Boxy dịch thẳng là giống như cái hộp vậy đó. Chiều ngang có quá trời chỗ hai bên luôn để mà mình layer mặc hoodie hay mặc cái sweater ở dưới để mà không có bị chật. Hai cái tay nó giãn đi giãn lại rất là thoải mái. Nó hơi crop nha, nó crop cũng không crop nhiều mấy. Nhìn rất giống Michael Jackson. Nói về cái áo màu đen này thì cái condition nó rất là cũ hơn cái áo màu đỏ rất là nhiều. Thì chắc cái người chủ cũ cái áo này mặc cái này chắc cũng mặc cả 100 lần á. Như các bạn thấy đây, hai bên cái phần da nó cũng đã rất là worn in, tức là đã mặc được rất là nhiều lần rồi. Có mấy cái phần này, mấy cái bị dơ hay là cái gì Viên cũng chẳng biết là cái gì nữa, mà nhìn cũng không muốn đụng tới, tại vì đụng tới là có khi nó bị hư hết da. Theo Viên biết thì cô này là Brigitte Bardot của Pháp. Có ánh sáng vô á, thì cái graphic này nó nhìn cũng không tệ mấy, nhưng mà so sánh với cái kia thì cái màu đỏ rất là nổi hơn nhiều, cái này mờ hơn. Không muốn nói về cái phần đó tại vì sợ YouTube nữa delete cái video của Viên, nhưng mà chắc hình ảnh chắc cũng không sao, không phải người thật. Ready for duty. Cái này in bằng cái màu in vàng, nguyên cái hình in rất là dài, từ cũng 90% cái áo á, in tí xuống này luôn. Cái này màu xanh lá cây, cái guốc màu xanh lá cây. Đằng trước thì cái này so sánh với cái kia thì không có nhiều chi tiết bằng, nó chỉ có hai
hai cái pocket, hai cái túi hai bên thôi. Zipper này cũng là YKK luôn. Đây bên trong cũng có cái mặt của Yohji Pour-Homme. Cái này cũng là size medium luôn. Nhưng mà cái vấn đề cái mà Viên hơi thất vọng vì cái áo này á, lúc mà mua về á, thì bên trong cái áo nó giống như là bị dính mấy cái vải này, chẳng biết vải gì nữa mà cũng không biết làm sao để mà làm ra. Mình có thể Viên lấy thử cái đồ cạo râu, Viên cạo ra thử mà cũng chẳng được bao nhiêu hết trơn á. Đây mình vứt ra một tí nhưng mà tùm lum hết trơn á, bực mình thiệt. Đây có hai cái túi giống như cái áo kia hai bên. Trên này cũng có cái miếng da để giống như cái áo kia để mình treo cái áo lên nó dễ dàng hơn. Nếu các bạn coi cái video trước của Viên về cái đôi boot Margiela thì các bạn chắc chắn sẽ thấy cái jacket này. Nói sơ về cái này thì nó đã cái fit nó cũng dài hơn cái này một tí. Thì cái fit này nó cũng to hơn, nó vẫn rất là boxy y chang cái kia, nhưng mà được cái là nó dài hơn một tí xíu. Đây thì mặc áo, mặc layer này cũng rất là dễ dàng. Đây, mặc sơ vào cho các bạn coi. Nếu mà các bạn muốn coi cái outfit của cái áo này với cái đôi Margiela, xin mời bấm vô channel của mình và coi. Thank you. Một chi tiết nhỏ về cái áo này nữa là một trong những idol của nhiều các bạn đã mặc cái áo này, đó chính là G-Dragon. G-Dragon cũng mặc áo này hình như lúc mà năm 2017, 2 năm trước thì sao, 2017, 2018 gì đó, trước khi anh đi lính. Ở sân bay mình sẽ để hình somewhere. Và như vậy chúng ta đã kết thúc video của tuần này. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu các bạn muốn coi cách mình style hai cái áo da này, mong các bạn lên Instagram của mình và xem. If you haven't already, please follow me on Instagram and please like, comment and subscribe. Much appreciated. And then I'll see you next week. Peace.